toàn thể quý vị cùng quý quý có những giây phút được thoải mái, hạnh phúc bình an. Anh Thư nhé. Dạ vâng, anh Thư cũng xin chúc chị Diễm Hương luôn đẹp, luôn trẻ, luôn nhiều sức khỏe để em cùng với những anh chị. Vâng, Diễm Hương có những lời nhắn